Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên Sự tích Con Cóc. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, trong nhà nọ có hai chị em, mỗi người một tính nết. Người chị xinh đẹp, tham lam và lười nhác. Người em thì bị què tai, nhưng rất siêng năng làm lụng. Người chị cậy khỏe, cậy xinh, sáng trưa chiều tối chỉ lẫn quẩn nào gương nào lượt. Chơi bời vô độ nên chẳng bao lâu người chị đã gầy khô hơn que củi, mặt mũi thì héo tớp như là một xác chết. Người em mang tật, tay phải co quắp từ thuở lọt lòng, mọi việc như cầm dao, cầm cày, vót cơm ăn cũng nhờ ở bàn tay bên trái. Quanh năm chỉ có một bộ váy, chăn rách như tổ đĩa. Một hôm, trời làm lũ lụt lớn, nước ngập hết làng, cây cỏ, lúa ngô, hết chỗ cắm chân. Người em bèn ngồi ôm lấy chóp núi đá, kêu trời gọi đất. Mệt quá, người em ngủ thiếp đi 3 ngày 7 đêm liền. Thấy em ngủ lặng, người chị ngỡ là em đã chết, bèn cưỡi bè chuối chèo đi, bỏ mặt em trên chóp núi. Người em mở mắt choàng dậy thì nước vẫn chưa rút. Đợi khi mặt trời đến, người em liền kêu to: "Ơi, ông trời!" Ông trời mới dừng lại hỏi: "Cháu muốn gì?" Người em mới trả lời rằng: "Ông cứu lấy chị cháu bị nước lũ nhận chim mất rồi. Ông cứu được, cháu muốn chị ấy lấy được ông mặt trời làm chồng." Ông mặt trời cười bảo: "Chị cháu đến nhà tiên ông rồi. Cháu hãy gieo hạt này ở chóp đá của cháu, thì cháu muốn cái gì cũng được cái ấy." Nói xong, ông mặt trời lại lặn đi. Cũng lúc ấy, người chị chèo bè chuối đến gõ cửa nhà tiên ông. Bè chuối dạt lên sân, thì người chị hò hét: "Cho tôi gặp chàng tiên đẹp nhất." Tiên ông nhìn ra, thấy có người con gái lạ lại đòi gặp tiên, liền mời vào nhà. Người chị nói luôn: "Tôi không lấy ông đâu, ông già và xấu quá, cho tôi lấy chàng tiên đẹp nhất." Tiên ông mới gật đầu bảo: "Ừ." Nói rồi, tiên ông khoát tay một cái. Lập tức, từ trong nhà có một chàng trai đi ra, nắm lấy tay người chị. Chàng trai là dòng họ của Cóc Tía, cho nên tiên ông đặt tên chàng là chàng Cóc Tía. Từ đấy, vợ chồng người chị sống cuộc sống sung sướng trong cảnh tiên. Người em gieo cái hạt của ông mặt trời cho vào kẽ đá. Nàng lấy bàn tay trái của mình vơ rêu lá, giật cả vạt áo mình, phủ cho hạt được nguyên lành. Chẳng bao lâu, từ kẽ đá vươn ra một cây bầu, quả to như cái sọt. Nàng lăn bầu xếp ra rìa núi. Núi bầu cứ nối nhau mọc ra. Vùng nước lũ cứ thu hẹp dần nhường chỗ cho bầu ở. Một ngày kia, người tiên thấy có nhiều núi nhỏ lên chật cả gầm trời. Vợ chồng Cóc Tía nhìn xuống thì thấy người con gái cầm dao bằng tay trái, cứ quần quật bổ bầu ra chia cho mọi người. Người chị nhận ra kẻ ngồi với núi bầu là đứa em của mình, lòng ghen ghét lại nổi lên. Mụ liền kéo tay chồng và bảo: "Cái con què đó còn sống, nó có nhiều bầu kia kìa." Chàng Cóc Tía chưa kịp hỏi thêm đầu đuôi ra sao, thì mụ đã nắm tay chồng bảo nhảy ào xuống các chõm núi bầu. Nhảy khỏi nhà trời, vợ chồng hắn
hiện nguyên hình là một đôi cóc tía. Đôi vợ chồng cóc tía ngồi chồm hổm trên một quả bầu. Người em hỏi: Cóc muốn gì? Cóc mới nói: Ta muốn nhận mày là em gái. Người em mới lắc đầu: Chị ta lên trời lâu rồi. Cóc mới bảo: Tao là chị đây, còn đây là anh rể của mày. Người em ngồi nghe cóc tía vợ kể lại chuyện cũ gặp lũ to, chèo bè chuối lên trời ra sao. Nghe mãi rồi tin lời của cóc là phải. Người em liền nhận anh chị và cho ở chung trên ngọn núi, cùng chăm nom dây bầu với mình. Khi ấy, ông mặt trời đi qua, dừng lại nói với người em: Anh chị đã về với cháu đấy à? Người em mới nói: Dạ vâng. Ông mặt trời mới bảo: Bây giờ ta cho cháu một người chồng. Cháu hãy bổ quả bầu xấu nhất ra thì gặp được chồng. Người em liền bổ vào quả bầu vặn vẹo xấu xí. Vỏ bầu tách ra thì có một chàng trai khôi ngô tuấn tú hiện ra nhận là chồng của người em. Hai vợ chồng người em lại lấy quả bầu, xếp bậc xuống thấp dần. Họ xếp quả bầu đến đâu thì mực nước lùi xuống đến đó. Đồng ruộng làng mạc lại hiện về như xưa. Bà con làng xóm trở về làm ăn sinh sống yên ấm. Cũng từ đấy, vợ chồng cóc tía được người em đưa xuống cùng ăn ở, làm lụng với dân bản. Người chị không còn ghen ghét với em gái như xưa nữa. Và câu chuyện về sự tích con cóc đến đây là hết rồi. Xin chào và tạm biệt các bé nha. Chúc ngủ ngon.